Chị nghĩ đạn giả thì em làm sao được. Em trêu chị vui thôi. Thôi, dậy đi. Người của Ringman. Nói, tại sao mày có thể biến thành khủng long như vậy được? Đó là công trình của ngành Ringman. Lại là Ringman. Lily, chúng ta mau đi tìm Ringman để ngăn chặn hắn. Không thể để hắn sáng chế ra những thứ nguy hiểm như thế này được. Vâng, đi thôi chị. Có sao không? Không sao. Let's go. Okay. Grr. Hey you. Look at me up now. Hey, what happened? Huh? Grr. Hey you. Oh! Grr. Oh! Nope. Hey you. Grr. Oh! Hey baby. Hey! Oh. Hey. Panito! Hey you. No. Ah, let's go. Hey, what happened? Hey. Oh no! Grr. Go, go, go. Hey, let's go. Hey, you. Hey, you. Okay. Okay. No.
Mua à? Mày biết bọn tao là ai không? Đi đâu mà vội cho em. Let's go! Hey!